Good morning, everyone. Xin chào quý vị. Today is our Dharma assembly on GuanYin Bodhisattva's Enlightenment Day. Ngày hôm nay chúng ta làm cái vía của Ngài Quán Thế Bồ Tát đắc đạo. Okay. So, it's a hard topic to talk about. Enlightenment. Đắc đạo nó khó nói, dễ sợ lắm. Okay. What can we talk about enlightenment? Có gì mà nói được bây giờ? We work so hard to become enlightened. So once you become enlightened, nothing matters anymore. Trước khi mình phải làm việc cực khổ mới là có thể đắc đạo được. Đắc đạo một cái gì cũng xả hết. Nothing worth talking about. Không có gì để mà nói được nữa. Isn't it terrible? And yet, lay people make such a big deal of enlightenment. Ngược lại, những người tại gia, mấy người ngoài đạo, ta nghĩ là giác ngộ là thì rất là thích thú, kỳ diệu lắm. Actually, for the Buddhists, enlightenment is a rather boring event. That's why we have to celebrate the enlightenment days. Thì ra đối với người Phật tử thì cái đắc đạo nó rất là bình thường, rất là thông thường. Thành ra chúng tôi phải tổ chức những cái vía đắc đạo để mà có chuyện mà làm. So at this enlightenment, as you don't understand what Bodhisattva has to go through. Cái vị không biết rằng á là mấy các Bồ Tát là phải cực khổ lắm. They are enlightened already, that's why they are Bodhisattvas. Những cái Bồ Tát á, họ đã đắc đạo rồi thì mới gọi là thiệt sự là Bồ Tát. Agree? There's small Bodhisattvas who are not enlightened yet. We sort of don't look at them as real Bodhisattvas. There's just Bodhisattvas in training. Những cái người Bồ Tát mà chưa đắc đạo đó, thiệt sự không thể gọi họ là Bồ Tát được. Họ chỉ gọi là Bồ Tát đang tập sự. See, my Vietnamese is getting better. Thanks to the TV program. Thầy nói tiếng Việt hàng ngày, có những cái danh từ trước giờ không bao giờ nghĩ tới nữa. Chắc là tại nhờ lên TV quá đây. Speaking of TV programs, we, did you watch last night? Here's it. Thursday's TV program, the text. Did you see the TV program? You have better things to do and watch a Vietnamese TV program. Cái tối thứ Năm vừa qua, ông này được mời lên đài TV, and he was magnificent. Shall we say? Để ông là rất là tuyệt vời. Yes, he sang so well. He sang so well. I mean, his voice is getting better, and he's seems to be a much better performer. No? Used to do better. Ông nói trước ông hát hay, thầy này có tưởng ông hát hay. Ông tự có tiến bộ. So anyway, he was on Thursday TV program, and we went there on Wednesday. Thứ Tư chúng tôi tới đó thâu, and because of him we almost got run out because we ran out of time. Tại vì phức tạp dễ sợ, very difficult to record a singer, you know. So we fumble a lot. We just went back and forth. Yeah. But anyway, it went very well. Anyone watch the Thursday program? Vicky watched it. Hey, how about that? She's the only one who watched it. Cô Vicky là người duy nhất mà quay TV. The rest of us are too busy cultivating. Ai cũng bận rộn phải lo tu hành hết. And what's your impression, Vicky, of the program? I thought that the gentleman who is the host was very impressed with text. You think so? Yeah. Yeah, we never seen any Americans in our TV programs. Cô này cô nói là cái ông chủ á, chủ chương trình á, cùng chung với thầy đó là rất là cảm phục ông này. And what else? What's your impression? Don't you feel he sings better than before? I don't know if I heard him. Oh, I did. I have your. Yeah, he sang last Thanksgiving. Remember? I think his
comparable to his CD. Comparable to his CD? Really? I think it's better. Anyway, so very impressive. Okay, and so we invited him on, and Tex was very kind. He came up and he talked about his experience with Buddhism. Tại ông Tex rất là tử tế, ông lên ông nói chuyện về cái kinh nghiệm của ông về cái Phật pháp. Okay, and anyway, you know the Bodhisattvas, they are enlightened already. Quý vị biết không? Bồ Tát họ giác ngộ rồi. And then since they're Bodhisattvas, they have to work. Nên là vì họ là Bồ Tát, họ phải làm việc. Unlike rich people here, successful people who have achieved success, we tend to retire. We say, I've seen enough, therefore I can retire. Actually, Bodhisattvas, once they achieve success, they work harder than before. Cái người tại gia đó, khi mà thành công đó, họ có cái cơ hội để mà về hưu. Còn Bồ Tát khi mà thành công đó, thành công độ Bồ Tát là giác ngộ đó, thì họ phải làm việc cực khổ hơn trước nhiều. Okay, so what do they do? You don't know what they have to go through. Quý vị không biết Bồ Tát nó khó chừng nào, khó khăn chừng nào. They're enlightened already, and so by the time we're done with their work, khi mà họ xong công tác của họ, okay, you know what they do? They assign a new project, họ làm việc tiếp. Okay, how do they continue? Làm việc tiếp là sao? Explain to Susan, she wants to know this. Yeah, how do they do it? You know, they go right back into the womb. Thường họ chui vào cái mang thai, cái bụng bà mẹ lại. They work non-stop. Bồ Tát nó làm việc không có ngừng. As soon as they're done with this project, they go into the next project by entering the mother's womb. Thành ra Bồ Tát khi mà làm xong công tác rồi thì tiếp tục công tác, bắt đầu công tác khác bằng cách là chui cái đầu vào cái mà thai bà mẹ. Okay? That's what they do. You know why it's so stressful for Bodhisattva? Quý vị biết tại sao như vậy đối Bồ Tát nó rất là khổ sở. Anyone knows? Susan, why is it hard for Bodhisattvas? Because of this thing called GuanYin Bodhisattva. GuanYin Bodhisattva. Huh? GuanYin Bodhisattva. Yeah, I only remember it's May. The same thing, same concept. Because this thing called in Chinese called GuanYin Bodhisattva. I stand corrected. And of course, you want to send China the Chinese character for it. Okay? GuanYin Bodhisattva gọi là cách âm chi mê. GuanYin Bodhisattva. See, I have a question over here. What is that? She has something, she's getting bored, so she has something to share with us. She says she has some two experiences with the Bodhisattva. Okay? Yes. Before in Vietnam, she only worshipped GuanYin. She didn't care about the Buddha. Hoàng công nghĩa là sao? Hoàng công tất nhiên là mình muốn bán nhà. Trả lại cái con công. Mới cho bán nhà. Hả? Hoàng công ý là mình muốn bán nhà nó mới phải hoàng công cái nhà lỡ nó mới cho mình bán nhà. Hoàng công cái nhà. Đây hoàng công căn nhà. Hả? Cái giấy phép và hoàng công khác mà giấy phép khác. Giấy phép xây nhà là khác, còn giấy phép hoàng công là khác. Hoàng công là cái gì hả? Khi mình muốn bán nhà mình phải làm giấy đó. Cái giấy đó là mình phải lên nổ lên cư
Công gì? Công lông hay là công gì? Công hay là Hoàng công căn nhà, nó kiểm soát cái căn nhà, làm giấy tờ không được giấy phép bán nhà hoàng công, ý là vậy đó. Dạ phải, sau đó mình có cái là giấy. They can't even know what they're talking about. They can't even agree. Hoàng công. Okay. So she built a three-story house in Vietnam back then, and so she didn't have the proper paperwork. So she wanted to sell it, and she didn't have the proper paperwork when she just built it. So when she tried to sell it, she had to go get the proper paperwork. And she had to sell it and get rid of it in a hurry because she's trying to run to skip town and run to the U.S. Lo and behold, it took several months and a lot longer anticipated. Không có thêm dầu thêm mỡ hả? Không chỉ thêm dầu thêm mỡ. She didn't grease the wheels. That's why it took several months. Don't you know that cô không biết là mỗi lần làm giấy tờ phải cần dầu mỡ đó. I mean, she corrected herself. She greased the wheels, but it still took several months. In Vietnam, you want any kind of paperwork, you have to apply grease. Cái xứ Việt Nam mình rất là thông thường, cái gì làm giấy tờ gì đều phải dầu mỡ hết, có dầu có mỡ. And then her paperwork to leave the country was finalized, so she had to pray to GuanYin to speed up the sale process. So she prayed to GuanYin. And she says, if you help me take care of the paperwork, I swear I will become vegetarian. In the morning. That doesn't count. And GuanYin must be so desperate because as soon as she made a deal that she would become vegetarian for half a day, in the morning only in the morning. She probably doesn't eat breakfast. And the Vietnamese, they eat lunch afternoon, so that doesn't count as morning meal. Rồi người Việt Nam buổi sáng không ăn sáng, thường ít ăn sáng. Mà thường ăn trưa thì sau 12 giờ mới ăn trưa, thì kể như không phải là ăn sáng nữa. Thành nó mất con bữa ăn sáng à. Therefore, she only lost breakfast, if any at all. And after a week, the paperwork, lo and behold, the paperwork was finished. Con đánh được giấy tờ rồi, một cái con đăng báo bán nhà là trong vòng 1 tháng. Một tuần lễ là có người ta lời ở nhà mua nhà rồi. And so she listed the house on a newspaper, and within a week, someone came and bought it. Cái trong vòng 1 tháng là coi như 2 căn nhà là bán xong hết. She sold 2 houses. Tiền cash là nhà băng. Có tiền cash hay là có mượn vay nhà băng không? The Vietnamese, the only way they buy houses is with cash. 2 houses. Tiền mặt không à. Cũng mà con, tại vì con có một căn nhà mà mặt tiền là con mượn nhà hàng, ngân hàng xây lên, thành ra cũng thiếu nợ ngân hàng. Thành ra con 2 căn nhà này con bán xong trả tiền ngân hàng xong hết. Còn đỡ chút đỉnh trả nợ. Xong cái khoảng 1 lời được bao nhiêu? Xong hết rồi. Lời được bao nhiêu? Là con lên máy bay. Okay, so she paid off her loans, and then the house was paid in cash, bought in cash, and she paid off her old loans, construction loans, and she still made a lot of money left. So she hopped the airplane and went to the U.S.
Thành qua đây mới mua cái nhà khác. And she came here, she bought 2 houses right away. Còn một chuyện nữa, trước khi con đi con bỏ lại 2 đứa con gái. One more thing, in order to lighten her load, she left 2 girls back. She's very sad about it. Brought only 5 kids along with her and left 2 behind. Đó 2 cô còn độc thân là có gia đình. The both are still single. Không chọc vào. So a year later she came back to pay them a visit. Nhà ở đâu, họ ở đâu? Nhưng điều 2 cô ở lại ở đâu? Bán 2 nhà, chỗ nào đâu ở? Oh, back then she had 3 houses. She sold 2, so she had 1 left. And you better know that the houses in Ho Chi Minh City is more expensive than Rosemead. Một năm sau con về Việt Nam, con thấy nhà cửa dơ quá, tùm lum á, cái dọn dẹp nhà cửa. Cái trước khi đi thì cho đứa em mấy đứa cháu, coi như 3 đứa cháu ở trên lầu 3. Mấy cái gối cho nó ở, nó ngủ mà nó ngủ cái gối thì do thầy đi à. Tại mình đâu có biết, mình đến chờ rồi sao mà ôm gối bằng rằng cái do thầy. Con không biết mà người em trai nó giấu 20 cây vàng ở trong cái gối ôm á. Thì mình không có biết. Mình để cho người ngủ trên mấy cái ghế, mấy cái gối mà do thầy. So she went back to see them a year later, the 2 daughters, and they stay in the 3rd house. And she was there, and they put her up in the room, and her bed has some pillows, very, very dirty, and it's so dirty. He said, "Wow, this is so weird. Why do why are these pillows so dirty? We're not that poor." And so, sao nữa? Dục. So he threw them to the trash cans, and little did she know that her brothers put 20 bullions of gold in those pillows. And the woman is so stupid, she couldn't even tell how heavy the pillows are. Dốt cái đồ mà cái vàng nó nặng như vậy không biết nữa. She had no clue. Em trai nó về á, cái nói trời ơi mấy cái con mình nó ở dơ quá, ngủ trên mấy cái gối giờ thầy tao bỏ hết mấy cái. Ông nói hả? Chết, chị bỏ cái gì? Cái gối ôm dài bỏ ăn cho nó bỏ hết. So the brother came back and she said, I threw away some dirty pillows. I said, which ones? He said, the ones that are so dirty. He said, the most dirty ones in the house? I said, yes. That's the one I put all the gold that you sold from the 2 houses. She nearly fainted. So he told one of the daughters to drive her to look for the trash people. So they went to the place where they collected all the garbage. Cái cuối cùng xe gác lớn nó gom lỡ nó chở đi. So at that central collection place, their garbage trucks got together and they picked it up. So she asked about the dirty pillows. Said, yes, of course, we spotted those dirty pillows. So we didn't want them, so we threw them out too. So she prayed immediately. That's when she remembered GuanYin, and then prayed to her, please help, please help. Yeah.
Lần này là thương lượng gì? What did you promise this time? I asked. Thương lượng đã xong thì con sẽ trả lễ tất cả. He said she's too in such a hurry. She couldn't think of any deal. So he said, I promise you, I will make it worth your while. This woman is something else. Phải đi kiếm mấy cái xe nó xe đổ cát nó đổ cho cái một hố bự để mà đổ chỗ cái. So she went to the dump place. Cái hồi đó thì 4-5 giờ tìm tới đó. 4 or 5 o'clock in the afternoon. There are 5 big garbage trucks there, lining up. Mấy cái xe nó đổ xuống cái hố là ai nấy về hết. Mà ngày đó sao hơn có 5 chiếc xe nó sắp hàng. For some reason, usually they dump it and they hurry home. And that day, for some reason, the 5 trucks are just lined up there. They haven't dumped their stuff yet because the 5 drivers were having a happy hour, Vietnamese happy hour. Thành ra mình hơn là 5 chiếc xe nó không có đổ. Cái mình tới đó là 5-6 giờ đã tối rồi. Cái mình giờ nó trong đó mình có mấy cái gói dơ, trong đó không có gói mình có cái giấy tờ, trong mình không biết con nó bỏ. Bây giờ các vị cho tôi xin đổi chú ý được. So she went there and she talked to those truck drivers who were having a drink and having the happy hour meals and appetizers. And she says she made an excuse. She lied through her teeth, broke a precept. She says, I put some paperwork in there, some very dirty pillows. Please help me recover them. Cái cuối cùng 5 chiếc xe đó ông tài xế nó được, con muốn lấy mỗi chiếc xe cho 500 ngàn. So for each car, they give $50 per driver. $50, that's more than cover the happy hour meal. So he bought all 5. Cũng phải chịu, phải mua hết 5 chiếc, đâu có biết chiếc nào nó chẳng có mấy cái gói này đâu. Ai ngờ chiếc đầu tiên tao đổ xuống cái nửa xe là phát hiện mấy cái gói. But funny is that the first truck that dumped out their stuff, she found the pillows. Cái nhỏ em vợ nó mau chạy xuống, tại nó cắt nó biết mà, nó chạy xuống nó gom cái gói lên, nó mất một cái nó bỏ trong mình liền. So she, her sister ran down the dump hole and grabbed the pillows and stuff in her belly and brought it all back. Yeah, and then she paid them. So now everyone asked for money, so she had to give some more. It was so dark back then. So after that, one of the truck drivers drove her home. Còn cái cô em mà lấy được vàng, cô chạy về trước hả? Cái cô em mà lấy vàng xong lấy được vàng có chạy về trước, chạy trốn trước. Trốn trước. Giấy tờ nó mới cho mình luận á. Cái nó bu đậu mau nó đút cho mình, cái nó kêu em được trở về. Rồi mình giải quyết tiền bạc cho mấy người này. Rồi thành ra cái thương lượng với Quan Âm gì nói không? Ta cùng. And then so I asked her, what did you negotiate with GuanYin? Trả lời sao? Con thờ Quan Âm ở Việt Nam nhất là đinh, con muốn cầu cái gì có. So she said she made a ceremony and offered GuanYin a few fruits. Something wrong with GuanYin's thinking. Tại chị nghĩ Quán Thế Bồ Tát là mà làm cái Phật pháp nó xuống giá dễ sợ. She makes people feel that Maya GuanYin can be bought for so cheap. So the funny thing is that this very important point. The funny thing is she says back then she didn't know much about Buddhism. She really didn't really know much, and she didn't really have much faith. But the only thing she knew is that she knew to ask for help from GuanYin when she was in need for help. Cái đặc biệt ở chỗ là mặc dù không tin bao nhiêu mà Quán Thế Bồ Tát vẫn giúp như thường.
biết rằng giúp, nó chỉ nói cái miệng thôi chứ nó không tin, mà nó cũng không trả gì bao nhiêu đâu, mà cũng giúp như thường. Amazingly, GuanYin knew full well. Don't think you can fool GuanYin. You know, GuanYin knew full well that, you know, this person doesn't really believe, and she would try to get off cheap after she received help. She helped anyway. That's what enlightened people do. Mấy người giác ngộ như vậy thiệt là thà. They so cheap. Yeah, can be bought for so cheap. Từ đó là con tin Phật Pháp lắm, con tin Quan Âm lắm. And ever since she believed GuanYin, still didn't believe in the Buddha, vẫn chưa tin Phật, chỉ tin Quan Âm thôi. Mà chỉ tin Quan Âm là tại vì tại sao mà nhờ tiếp, trong tương lai hy vọng được nhờ, chứ còn đâu phải tin bản sanh là gì đâu. And she only believed GuanYin because she saw how effective GuanYin is, so she was hoping that she can count on on GuanYin's continued support. So that's why she offered fruit to GuanYin very often. Cái vàng đó là ít nhất là cả đời, cúng cả đời, hoa quả cũng không có đủ nữa chứ đâu. Hả? 20 lượng vàng mà cúng cả đời, hoa quả bao nhiêu? Chưa tới 1 lượng nữa. Anyway, so that's the nice thing about GuanYin is that she doesn't care who you are. Whenever you're suffering, she'll come and help you if you ask for help. Cái đặc biệt của Quan Thế Âm Bồ Tát á, là không cần biết cái vị là bất cứ cái vị là ai, mà lúc mà đau khổ cần sự giúp đỡ đó, mà cầu cứu ngài Quan Thế Âm Bồ Tát thì ngài sẽ đến. Okay, so we should recite GuanYin's name more often. Là cái vị nên tụng Quan Thế Âm Bồ Tát thường xuyên hơn một tí, so that when you need her help, she can come and she'll watch over you and come and help you out. Niệm Quan Thế Âm Bồ Tát để mà ngài biết cho cái vị mà sau này cần ngài tới ngài giúp. You know, just like every single Bodhisattva, they are enlightened, meaning they are very happy, they have wisdom, and every time they go back to the sour world, mỗi lần Bồ Tát mà tới cõi Ta Bà này, quý vị biết không? Just like my master, như ngài tiến hóa vậy đó. You know, they stay in your mother's womb. Thì họ phải qua cái sự sanh đẻ, and they experience this state called the intermediate skandha body confusion. Khi các ngài đều bị cái in sân, âm thân chi mỹ mê. Có nghĩa là mỗi lần mà họ trong khi mà sau khi họ chết họ đợi trong cái thân sau đó. So what happened is that after they die, after they done this assignment, they move to the next assignment. They go into rebirth again, go through a birth and death process again. They become confused. Họ bị mê muội lại. They become confused again. Meaning, to the Bodhisattvas, confusion is dire suffering. Quý vị không biết, quý vị quen mê muội rồi thành quý vị không thấy vấn đề gì hết đó. Còn Bồ Tát mà thấy cái mê muội chúng ta là cực kỳ khổ sở. Did you know that? Ngài Bồ Tát thấy những người mê muội, thấy những người là cực kỳ khổ sở. The Bodhisattvas, when they look at a confused person, okay, a deluded person like any of us, they see that, you know, we are in dire straits. Thấy mình cực khổ dễ sợ. And yet they know it full well, and they still want to go through what we go through. Mặc dù biết được cực khổ như vậy đó, mà vẫn là đi vào cái cõi sanh tử lại.
Okay? We do things out of confusion. Chúng ta làm những cái chuyện vì cái tâm mê muội mà làm, tâm điên đảo mà làm. Whereas the Bodhisattva, they do it by choice. Ngược lại Bồ Tát đó, sau khi giác ngộ rồi đó, thì họ chọn cái sự cực khổ vì cái sự sáng suốt, vì cái lòng từ bi, out of compassion. Okay? They decide, they intentionally go through this suffering in order to, as part of their assignment, thì họ sẵn sàng chịu cực chịu khổ trong cái lúc gọi là trung ấm thân mà mê muội đó. When they're born confused. Vì vậy họ sinh ra họ mê muội như chúng ta, just like us, they're confused like heck. You see my master's biography. Quý vị nghe cái chuyện đời Ngài Tiến Hóa cũng vậy đó. He was born, he was confused, he was angry, he was arrogant. Ngài Tiến Hóa lúc mà còn trẻ rất là có tính nóng, rất là ngạo mạn. You see that? That's confusion right there. And that's to the Bodhisattva is a great suffering. Thì những cái phiền não đó đối với Bồ Tát là cái rất là cực khổ. And so they go through these things, and then they somehow cultivate những cái duyên đẩy họ tới họ tu hành. And then they go through a lot of hardship, rồi họ phải tu hành cực khổ lắm mới có thể đắc giác ngộ được, in order to become enlightened. Okay, so that's an act of great compassion. Quý vị thấy cái hành động của cái đại bi. They choose to suffer like we do. Thì họ chọn, các ngài Bồ Tát chọn cực khổ như chúng ta, so that they can know how bad it is for us. Để họ thấy, mỗi lần họ thấy cực khổ họ mới biết là nếu mà tôi cực khổ, cái cá nhân tôi cực khổ như vậy thì chắc chắn người khác cũng cực khổ không khác gì. They realize if they're suffering, then they understand the extent of your suffering. That makes them even more compassionate. Vì thấy cực khổ đó, mỗi lần gần thấy cực khổ thêm đó, họ càng từ bi thêm. Okay, and the resolve becomes stronger. Và cái lòng từ bi của các ngài càng ngày càng mạnh thêm, và càng phát tâm và giúp chúng sanh thoát cái khổ nạn. And that's why they brought forth the resolve to help living beings escape suffering and difficulties. All right, So we should as we attend these Dharma assemblies, and chúng ta có cái duyên mà tới gặp những cái vía như vậy, we should remind ourselves that how compassionate these Bodhisattvas are. Thấy chúng ta phải nhớ nhắc lại cái gương của các vị đại Bồ Tát này, thì họ chịu cực khổ. Okay, they really suffer. You look at the story, the life stories of the folks tales of GuanYin, you know that she went through a lot more suffering than most of us. Quý vị biết không? Ngồi riêng là cực khổ không, mà quý vị nghe những cái chuyện mà kể về cuộc đời của ngài những cái chuyện rồi đồn về cái cuộc sống ngài Quán Thế Bồ Tát, cuộc đời Quán Thế Bồ Tát, thì ngài cực khổ dễ sợ lắm. You know, one such story is Mao Shan. Một cái câu chuyện đó là cái công chúa Diệu Thiện. Okay, she was born as a princess and very pretty. Sinh ra làm công chúa, rất là đẹp. And she when she was of age, the father wanted her to marry a rich man. Rich and powerful man. Thì lúc mà tới tuổi cập kê đó, đức cha với vua cha mới mà sai gia đình là con gái mình phải cưới ông chồng này rất là giàu và rất có quyền thế. And she refused. She says, Your Highness, I would agree to marry if
my husband can help with 3 kinds of suffering. So, con sẵn sàng cưới chồng lên xe hoa nếu chồng con có thể giúp đỡ 3 cái loại khổ nạn này. The father said, what kind of sufferings and difficulties? She says, the sufferings of aging. Thì ông cha hỏi là cái khổ gì? Thì cô Diệu Thiện, công chúa Diệu Thiện mới trả lời á, là cái khổ đầu tiên hết á là cái khổ của già cả. Okay, the suffering of aging. Okay, what's number 2? The suffering of illness. Cái thứ nhì là cái khổ của bệnh hoạn. And number 3, the suffering of death. Và cuối cùng cái khổ của cái tử thần, của cái chết. And her father said, the king says, you know, no one on this earth can help with these 3 types of problems. Thì Đức Vua Cha mới nói là không ai trên thế gian này có thể giúp được cái chuyện đó hết. She says, then I won't get married. Như vậy thì con không cưới chồng. So she refused, and the king was very upset, and she beat her up. Ông cha rất là giận, đánh cô công chúa. Okay, sai người đánh công chúa. And send her away from a palace, đuổi ra khỏi hoàng cung, and made her live as a commoner, bắt công chúa sống như một cái người thường dân vậy đó. And you know, if you live like a princess, you never have to work any single day in your life. Now you become a commoner and you carry water, you clean the bathroom. So bây giờ về trước là công chúa, không bao giờ làm việc gì hết á. Bây giờ đi làm người thường dân là phải đi hốt rác, đi quét sân, rồi đi làm việc, làm lụng cả ngày. Okay, there's a lot of suffering, and she never complained. Công chúa Diệu Thiện không bao giờ than phiền hết á. And it only made the king even more angry. Vua cha càng giận thêm nữa. She was undaunted by the suffering. Không có sợ khổ. You see? And then so she then asked the king, would you mind if I go to work for a monastery so that I can, as long as you don't want me back in the royal palace, send me to the monastery. Thì xin vua cha tới cái chùa, ở trong chùa để mà làm việc trong chùa. So the king sent her to the monastery and ordered the abbot to really torment her. Rồi sai cái ông phương trượng, vua cha sai phương trượng là phải đầy đọa cái cô công chúa này, không có được chiêu đãi tí nào hết đó. So she worked her butts off, you know. Her hands are full of calluses and lots of scars. Cái tay rất là đẹp, dễ sợ thon. Bây giờ nó toàn da gì đó, da nó chai đi, rồi đầy sẹo hết đó. And she was very happy working every day, working hard every day. And đặc dụ như vậy, công chúa rất vẫn là vui vẻ như thường. So finally the king was fed up. He ordered her execution. Cuối cùng ông vua cha giận quá, sai đẩy cái cô công chúa xuống vực thẳm. Okay, threw her off the cliff. And so can you imagine the pain and suffering of knowing that your father ordered your death? Quý vị biết cái khổ sở một cái người khi biết cái ông vua cha mình ra lệnh để người ta giết mình. Okay, how many of us have that kind of experience? It's a lot of suffering, and she somehow she didn't die, and she was spared she was saved by a God. May mắn sao có một cái vị thiên thần đã cứu được cái cô công chúa Diệu Thiện này. And so she lived so she became a nun. She decided to become a nun. Vì cô công chúa mới quyết định là xuống tóc tu. So she lived in a small temple up in the mountains. Rồi thành sống ẩn tu trên núi vậy đó. And lo and behold, the father king became very, very ill.
rồi bỗng nhiên Đức Vua Cha bệnh rất là nặng. So the doctor says the only way to cure your illness is to have the right hand and the right eye of a nun. Cách duy nhất mà chữa cái bệnh này, bác sĩ nói là phải có cái con mắt tay phải và bàn tay tay phải của một cái người sư cô. So they look everywhere for someone who is willing to give the right eye and the right hand to the king. Thành ra ông vua ra lệnh là đi kiếm một cái bà sư cô đó mà phải cam nguyện là muốn cúng con mắt với cúng cái bàn tay mình để mà chữa ông vua. Which nun you think in the right mind would offer the eye and the right hand to save the king? So of course no nun would sacrifice himself. Thì cũng có cái sư cô nào mà chịu hy sinh cho ông vua hết đó. Cuối cùng, so the rumor then got to the nun Miao Shan, and she heard of it, and she says, okay, in that case, I will offer my right eye and my right hand to save the king. Và cái sư cô Diệu Thiện nghe được cái tin như vậy, bằng lòng hy sinh con mắt của mình, hy sinh bàn tay của mình để mà cứu ông vua. So not only you have all these physical pains and the physical scars in your head, and now she gives up her eyes and her right hand. Sao bây giờ là hy sinh con mắt và hy sinh bàn tay mình. And she gave it to her father. Her father got well. Ông vua được cái con mắt đó, được bàn tay đó, làm thuốc, dùng thuốc thì lành bệnh. And he got well. He heard the story. He was so touched that he personally went up to the nun's temple in a mountain and knelt down and apologized. Rồi ông cha nghe cái câu chuyện như vậy rất là cảm động. Mê đích thân tới cái am của cái cô Diệu Thiện đó, quỳ xuống và xin sám hối và xin lỗi, biết mình là sai. Okay. And so you see the Bodhisattvas, not only they go through the unspeakable act of choosing to become confused again on purpose. Là quý vị thấy người Bồ Tát nó đặc biệt dễ sợ lắm, là từ chọn, tự nguyện lấy đi trở về lại cái đám buồn để mà bị mê muội lại, and suffer, and they usually endure a lot more suffering than the normal people. Và họ về như vậy không phải để mà sung sướng đâu, về để mà hơn người đâu, về đó để cực khổ hơn chúng ta nữa. Okay, and that's what the Bodhisattvas do. Đó là cái hành của Bồ Tát. Okay, in order to help others, để mà giúp người khác, they are willing to suffer. Họ sẵn sàng chịu cực chịu khổ để giúp người khác. And so today, in honor of GuanYin Bodhisattva's enlightenment day, thành ngày hôm nay nhân cái dịp của mà vía ngày đắc đạo của ngài Quán Thế Bồ Tát, we should all praise the Bodhisattva's virtues, great compassion. Chúng ta nên biết ơn cái lòng đại từ bi của ngài Quán Thế Bồ Tát. And we should also resolve to be a little bit more compassionate, find a little bit more compassion in our heart to help others. Và chúng ta có nên cố gắng theo cái gương của ngài mà phát cái tâm từ bi hơn một tí, giúp nhiều người hơn một tí. Okay, then we would make the Bodhisattva be very happy and feel that it's worth the effort. Như vậy thì kiếm Bồ Tát rất là vui lòng và có cái tâm là được thỏa nguyện, là thấy cái sự hy sinh của mình nó có ý nghĩa. Alright, that's resolve. You know, that's what I feel. That's what
adore about my master's example as well. Đó là cái mà thầy rất là thán phục ân sư ngài Tiến Hóa, in that he is so kind and so compassionate. Ngài rất là từ bi. You know, he's so you know that he became confused. He followed GuanYin's example. Là ngài bất chước theo cái gương ngài Quan Thế Bồ Tát, cũng là đắc giác ngộ rồi mà cũng trở về lại cái bụng người mẹ để mà chịu cái khổ sở của cái người mê muội. So he went back to his mother's womb, went through his mother's womb to experience the suffering of those who are confused. And then for his entire life, và cả cuộc đời ngài Tiến Hóa, ngài cũng vậy. He helped a lot of people, giúp đỡ rất nhiều người, without making any demands, không bao giờ đòi hỏi cái gì hết. To the point when he gets older, lúc mà giờ tới già cả, lúc mà già rồi, he was so sick, bệnh dễ sợ lắm. He was in such great pain, đau đớn dễ sợ lắm. Okay, and I find it so remarkable that he's willing to use his body to assume the illness and sickness of the people he helped. Mà cái gương ngài, một gương rất là đáng kính phục, dùng cái thân mình để mà đón nhận lại những cái bệnh tật, những cái khổ sở của những chúng sanh mà mình giúp. So by the time he died, he suffered great pain. And khi mà chết rồi, cực kỳ đau đớn. You cannot imagine the kind of pain he had to endure. Vì quý vị không thể tưởng tượng ngài đau đớn chừng nào. This is what Bodhisattvas do. Quý vị thấy các Bồ Tát ta làm như vậy. So for our small part, you know, let's show our gratitude by sacrifice, making a little bit more sacrifices in our lives to help others. Thì chúng ta cũng nên noi gương các Bồ Tát như vậy, mà chịu hy sinh một tí, hơn một tí nữa trong cuộc đời chúng ta để mà giúp người khác. Okay? Then I think then that's all they ask. Cái đó là cách mà báo ơn các vị Bồ Tát mà thầy nghĩ là hay nhất mà chúng ta có thể làm. Okay? Give a little bit more. Sacrifice a little bit more. Hy sinh hơn một tí. Alright? Don't be the rest of us confused who are always seeking more comfort. Đừng như những người mê muội cứ tìm cái sự thoải mái, tìm cái sự sung sướng. Okay. All right. Thank you. Thank you for coming. Let's take a break and come back for the lunch offering. Okay. Chúng ta nghỉ 5-10 phút xong trở về cúng ngọ.